បាទអ្នកគ្រប់នឹងជម្រាបសួរពុកម៉ែបងប្អូនបាទស្វាគមន៍ការចូលមកកាន់ Channel Cambodia Collection យ៉ាឥឡូវនេះយើងមកមើលអាបែនក៏ដូចជា X បាទកាយដីនេះ X នេះបែនបាទថយមកដើម្បីយកអាចដីទៅចាក់ដាក់លូចាក់លុបអាកន្លែងលូធ្វើហើយបងប្អូនលូប្រព័ន្ធបន្លាយទឹកបងប្អូនលូអាខាងនោះឥឡូវលឿងកន្លែងហ្នឹងលូចាក់ថ្ងៃមុនឥឡូវរួចហើយឥឡូវលុបដីដាក់ហើយបាទឥឡូវនេះexcavator គឺ SH 210បាទជោគដីបាទដីនេះដំបូងគឺខ្នងទំនប់ឥឡូវឈិតមិនឈិតទេដូចថារួចរាល់បដាហើយឥឡូវកាយយកអាចដីហ្នឹងទៅចាក់កន្លែងលូអាបែរនោះកំពុងតែបែរនោះឃើញណាបាទកុំភ្លេចជួយ like វីដេអូម្នាក់មួយផងបងប្អូនបាទផ្សាយចេញពី Channel Cambodia Collection បាទការធ្វើប្រព័ន្ធធារាសាស្ត្របាទបន្លាយទឹកគ្រឿងចាក់នៅទីនេះច្រើនណាបងប្អូនច្រើនសិតតែ excavator បាទគឺធ្វើការអែមកធ្វើការបាទបន្តគ្នាកាយដីបន្តគ្នាលយមែនតើបាទឥឡូវដោយសារអិចកាយខាងនោះហើយខ្ញុំទៅឈរថតខាងនោះពិបាកបងប្អូនបាទថតដោយសារដូចលក្ខណៈដូចនៅលើខ្នងទំនប់អញ្ចឹងយើងទៅឈរថតពីក្រោមទៅពិបាកថតបាទឥឡូវនេះអិចកាយដាក់ហើយនោះអាបែនជូនអាចដីបាទអាបែនជូននេះ2គ្រឿងបងប្អូន2គ្រឿងហើយរត់នៅខាងនោះ2 3គ្រឿងនិយាយរួមចែកប្រឡោះគ្នាធ្វើយកអាចដីចាក់លើខ្នងទំនប់ចាក់ធ្វើទំនប់កាយធ្វើជើងតេច្រើនហ្មងកាយធ្វើច្រើនបាទជាមួយកង់10នេះគឺចូលអាចដីចាក់លុបកន្លែងបន្លែអីកំពុងតែលុបបាទឥឡូវពេញហើយបាទពេបកង់ SK ហូបបាយណែទៅកង់ SK ឡើងចំណោតមិនតិចទេឡើយនេះឥឡូវចាំអាយ៉ាយចូលឡើយស្ពានណាបងប្អូនមើលជើងទៅរកស្ពានបកោតិចតួចដល់ស្ពាននេះបងប្អូនគោកដាលនេះតូចខ្ញុំគាត់នៅឃើញចាក់ស្ដែងណាបងប្អូនណាទៅច្រើន2 4 6គោ6ជើងកម្រកដាលនេះផ្លូវជាតិណាមិនផ្លូវតូចហ្មងអានេះឡានកុងតឺន័រអីនិយាយរួមឡានធំមកកាត់ទាំងអស់ឥឡូវគេធ្វើបន្លាយអានេះបាតបន្លាយអញ្ចឹងកន្លែងនេះគេធ្វើកាយដែរដីកន្លែងនេះគេធ្វើកាយចេញទាំងអស់ដល់ថ្ងៃណាខ្ញុំបានមកថតទេព្រោះអីថតនេះគឺថ្ងៃណាខ្ញុំឆ្លៀតបានខ្ញុំមកឆ្លៀតថតជូនពុកម៉ែបងប្អូនទស្សនាខ្ញុំមកបានមកថតរងថ្ងៃទេបងប្អូនអើយក៏សាលវល់ដែរឥឡូវបែរយើងចុះមកហើយបើយើងបានថតរងថ្ងៃគឺយើងថតដោយរឿងភាគអញ្ចឹងថតជូនពុកម៉ែបងប្អូនទស្សនាដើម្បីមើលគម្រោងធ្វើបន្លាយទឹកបាទគម្រោងនេះបាទវែងបងប្អូនវែងបាទឥឡូវបែរអពសមកម្ដងហើយកង់10ដូចគ្នាបាទកុំភ្លេចជួយ like វីដេអូហើយនិង subscribe ម្នាក់មួយបងប្អូនបាទ Channel Cambodia Collection អរគុណច្រើនបងប្អូនដែលបានចូលរួមទស្សនាកន្លងមកហើយបានជួយគាំទ្រតាមរយៈការចុច subscribe អាយ៉ាហើយនោះអាយ៉ាលុបចាក់ដីលើពិលឹកបាទនេះគឺជា SK បាទ SH 210 Sumitomo គឺការជូនដីនេះគឺអត់កំណត់ທາງដាក់ឲ្យត្រូវតែដាក់មកពេញឡានអត់ទេបងប្អូនគឺដាក់តែមកល្មមដើម្បីឲ្យឡានយើងរត់ព្រោះការជូនអាចដីនេះគឺអត់ត្រូវការដាក់ឲ្យពេញដើម្បីដូចយើងរត់ទីឈ្នួលឬក៏ដឹកដីអាចដីលុកអីណាដាក់មកល្មមទេ
học cho khăn quay khăn ủa nó chọc chơi bọc tết quay ơi mô thật với nhau bà lợi quên mùi kia đấy bình thôi nó cho mà vậy đó cho mà này để làm play lại này tôi chẳng chuột này chẳng thấy chăm mùi tiết nó chăm hay mùi tiết ở lại cái sân chả mong nó đặt bây giờ ta chạ lại nó cái này nhà ASA bị một thay đôi cái này nó lại cái bông đặt thờ nó chạ lục một lù cái này lù nó cứ non tao nộp một ổn à cái này lù nó cứ palai tật thôi tao nộp đôi cái này chẳng cái này ní ai chờ anh cốt ai chờ miền tắc một tập hí ai nhìn mà lên còn tại bữa sau tắc hộp kháng rồi cái mình oi lên này hộp kháng thì ai nhìn hà đi thầy là sẽ lấy lù và còn tại đây bây giờ chỉ thông ở đó lại tắc là phải tắc chờ này chẳng tới vì mình hồi vũ đi để sao lại tắc chẳng thông chẳng cái miền cái lại tục tắc miền ấy chẳng này nó để nó cái theo đọc tục tắc được kia chẳng mình oi tắc hộp kháng để chẳng bông ôn ai mà lên ba này anh ấy chăm mới chạy đây mà bọn ai để sạt tray ai bàn tầm miền lại tắc từ miền tray à chẳng ai chia bọt này tụi bọn ấy còn ai để sạt tray bàn là có đằng em thưa sai thưa ấy cứ mà ngăn để mà đòn mà bà lấy dân cho mui năng ạ bàn mà còn đọc bài này cứ bà đã về bán cứ chùm nó với cứ đọc 5 tao nó bọn phật vì rôm này ba cứ chùm niên ra mà đó mà chùm niên tôi cứ dài màu bàn mà nhanh mà và lại dân thà cây đãประมาณ8rồi nhà mời và hai chia pram mà pram 8 lại ai pram 8 rồi to và nó chạ rồi kia đấy phải rò vào đây bông cô ơi mày phải rò vào đây bọn phải chui likeនិង subscribe channel Cambodia Collection này môi không bọn ô bà đây nhỉ mà đây nhỉ lớn lớn nên thay mà này bọn mới khổ mà khổ đây là mưa à quay cái lấy như palai và ở đây cái chạy đây như cái chạm thì môn cái chạm mà xa cái chạm đầm bay thờ play là mây lan rốt đó và lấy đo vậy cái tranh đá này và pep bên nhai bà là tàu ấy lại nó đều phòng tịch lại nè lại anh đây cái phòng tịch nó do chặn là excavator của vùng đất cài đã một bọn lù nó chặn lứa này bọc cái lừa nó phải chỉ bày thật đã nó còn nằm đấy tay nhom chọc đạp thọt máu lại ngay vào bọn nó chạm một hàng bà lái không bọn thọt là một hàng bà lái bà lấy play đi sẽ cam một bọn là play chiết nàyคือsẽ cam cho ra bà lấy bài màu ấy bà dài chọc túa là một bọn này thò mà đá này dài chọc túa cho máu thôi
đáy bên thau mà đa mà bạch đáy bên thau mà đa bây giờ con error wow đầy mà đầy cái nhẹ xa cho cô nè. Oh my god pram đáy ra pin này pì à oh my god oh bay đầy đầy cho đôi đầy cả đầy tranh sân buồn buồn sâu pram sồn pep và lại pram pin rồi lấy cờ mà đáy nó cứ chằm mà cục sờ và lại tay nó vô nè có hôm mình là kịch ở bài môi sân mà mình kịch ở bài tranh khăn hồng là cái dài tao nó bắt đầu và lại màu bắt to đi đấy cho mà dài rồi bố tot